Mình nghĩ là giá trị lịch sử lớn nhất của cái bộ minh họa truyện Kiều Nguyễn Du minh họa tập mà mình trình bày đó là sự tham gia của 11 họa sĩ có tên tuổi hàng đầu ở Việt Nam lúc bấy giờ. Và cái giá trị thứ hai đấy chính là cái chất liệu sử dụng. Các họa sĩ đã sử dụng chất liệu khắc gỗ để minh họa thay vì vẽ tay, ký họa hay là sử dụng các cái chất liệu khác. Cái thứ ba nữa là cái giá trị về mặt xuất bản. Ở đây là cái giai đoạn chuyển giao giữa các cái công nghệ xuất bản từ năm 1861 khi người Pháp mang máy in sang để phục vụ cho các việc in ấn của quân đội. Thì trước đó người Việt chỉ có một cái kỹ thuật in duy nhất trong cái công tác xuất bản, đó là in khắc gỗ. Tất cả các cái công trình văn học, văn chương, các cái văn bản, sách, báo, truyện thơ đều được in bằng khắc gỗ. Và với cái kỹ thuật này thì cái quy trình để xuất bản rất là lâu và tốn kém. Rồi cùng với sự tham gia của thợ khắc, thợ in, cùng với sự chuẩn bị của nguyên vật liệu từ gỗ cho đến mực, giấy và dao khắc. Đây là cái giai đoạn đầu thế kỷ 20, cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20. Và lúc bấy giờ thì chúng ta cũng không có cái phương pháp nào thay thế cái phương pháp in khắc gỗ cả. Và đến năm 1942 khi Nguyễn Du minh họa tập ra đời thì lúc bấy giờ chúng ta đã sử dụng in typo trong việc xuất bản. Và những cái phần minh họa ở trong cuốn truyện Kiều này được in rời từ những bản khắc gỗ và sau đó dán những cái tác phẩm đó vào trong cuốn sách. Và giá trị của cái cuốn sách chính là ở những cái tác phẩm độc lập như vậy. Họ vừa có thể sử dụng làm minh họa để cho sách, vừa là những tác phẩm để có thể treo chơi, thưởng ngoạn và làm tăng thêm cái giá trị cho tên tuổi họa sĩ cũng như là bộ tranh. Qua rất là nhiều trang viết, rồi những cái công trình giới thiệu về truyện Kiều, rồi qua những cái tác phẩm minh họa về truyện Kiều, họ đều ca ngợi Kiều là một cô gái xinh đẹp, tài hoa và phải vượt qua biết bao nhiêu cái khổ ải trong cái bối cảnh xã hội phong kiến lúc bấy giờ. Nhưng mà với mình thì Kiều chỉ duy nhất có một điều rằng đấy là sự nỗ lực vươn lên trong bất cứ hoàn cảnh nào, đặc biệt là trong bối cảnh chính trị lúc bấy giờ đối với thân phận của một người phụ nữ. Bất cứ một cái xã hội nào, người phụ nữ cũng đều phải vươn lên. Và ngay cả trong cái xã hội hiện đại như bây giờ, khi mà bình đẳng nữ quyền đã được đề cập tới rất nhiều, nhưng những cái sự vượt lên trên những cái khó khăn từ góc nhìn xã hội, từ bối cảnh lịch sử, từ những cái vai trò của người phụ nữ thì Kiều luôn luôn đúng ngay cả với chính cá nhân mình và những người phụ nữ khác trong xã hội Việt Nam hiện đại.